undone me in your bed, I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm yours. Châu là điểm đến xin hoa nhà cải cho cháu về lên xe hoa về nhà chồng để đâm hoa cây tài để đi Open up your plans and damn you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our godforsaken right to be loved. Love, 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 love. So I won't hesitate. Was just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm yours. Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need here to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. Let's go.
thì thừa các người anh quý, tình bạn, tình yêu và sự kết nối đưa đến hạnh phúc cho hai cháu. Từ đó hai cháu quyết định xây dựng hạnh phúc bền lâu. Được sự nhất trí của hai bên gia đình, hôm nay nhân ngày lành tháng tốt, thời tiết thuận lợi, hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Sự hiện diện của quý vị là vinh hạnh cho gia đình và hạnh phúc lâu bền cho hai cháu. Và nhân đây chuẩn bị đón xuân Kỷ Hợi, thay mặt cho hai bên gia đình, chúng tôi xin kính chúc các cô, các ông, các bà, cô dì, chú bác, họ hàng, người ngoài hai bên chuẩn bị đón xuân mới luôn được mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công trong mọi việc. Xin chân thành cảm ơn.
are the